Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Món bánh cây khoai mì là một món hầu như quen thuộc với người dân miền Tây. Cách làm thì vô cùng đơn giản, nhưng mà thành phẩm sau khi để nguội hay bị cứng. Tuần này, Hana xin chia sẻ với cả nhà mình cách làm đặc biệt, giúp vỏ bánh bên ngoài vàng giòn, bên trong dẻo mềm nhưng mà để nguội không bị cứng. Nguyên liệu làm bánh cây không thể thiếu là khoai mì. Hana sử dụng 300g khoai mì bào sẵn. Mình sẽ vắt bỏ bớt nước. Phần nước này sau khi để lắng xuống mình sẽ đổ bỏ nước và mình lấy phần bột cho trở lại khoai mì. Vì Hana làm rất là ít nên Hana không có sử dụng. Bóp tơi phần khoai mì này ra và để qua một bên. Để cho những chiếc bánh sau khi chiên để nguội mà không bị cứng thì Hana sẽ thêm vào 200g khoai tây. Khoai tây này mình sẽ gọt vỏ, rửa thật sạch, sau đó mình sẽ cắt nhỏ. Nấu sẵn một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ cho phần khoai này vào luộc cho tới khi khoai mềm. Khoai sau khi thử đã mềm thì mình sẽ vớt ra một cái rây cho ráo nước. Mình sẽ dùng một cái muỗng để tán mịn khoai ra. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ làm khi khoai còn nóng, vì khoai nguội rất là khó làm. Cho hết phần khoai tây này vào phần khoai mì và trộn đều lên. Gia vị nêm vào gồm có 1/4 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1,5 muỗng cà phê bột cà ri, 1/2 muỗng cà phê bột nghệ, 2 muỗng cà phê ớt sa tế, 1 muỗng cà phê ớt bằm. Mình trộn đều phần gia vị này lên và sau đó cho vào khoai mì. Mình sẽ trộn cho phần khoai và phần gia vị thật là hòa quyện với nhau. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn mình cho thêm một ít hành lá nữa nha. Nếu không thích, mình có thể bỏ qua phần này cũng được. Hana sử dụng một cái muỗng nhỏ để múc khoai. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng muỗng cà phê bình thường cũng được. Múc một muỗng đầy khoai và mình dùng tay ém lại cho gọn và đẹp. Mình sẽ đun nóng sẵn một chảo dầu. Khi dầu sôi tim nhỏ thì mình sẽ cho lần lượt khoai vào và chiên ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi khoai vàng. Trước khi vớt khoai ra khoảng 1 phút thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ tăng lửa lớn lên nha. Việc làm này giúp cho khoai không bị ngấm nhiều dầu.
Bánh sau khi dàn đều thì mình sẽ vớt ra. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi làm xong. Phần vỏ bên ngoài vàng giòn, bên trong thì dẻo mềm. Đặc biệt là để nguội không bao giờ bị cứng vì có khoai tây. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.